Hồi xưa cực lắm con ơi. Hồi 15 tuổi đầu tiên là chú đi làm công cho người ta làm cái lò đường. Cái anh rể chú bắt đầu mới hỏi chú dám đi bán cái gì giống như anh vậy. Nhưng mà dám thì để anh chỉ rồi đi bán giống như anh vậy nè. Cái chú nói dám chứ không dám. Bánh này phải nó có trên cầu 60-70 năm rồi đó. Hồi xưa bánh này ít người bán lắm. Anh rể chú là cũng làm cái nghề bánh này. Rồi xong cái chú theo ảnh đi bán. Bắt đầu cái ngày đầu khai trương ra cái người ta thấy bánh gì bánh dừa thì là lạ. Cái người ta là mua nhiều lắm, trời phấn khích lắm, rồi nó hăng hái lắm. Cái đó để giúp cái động cơ nó làm cho mình phấn khởi lên á. Lúc đó là người ta chưa biết cái gì giúp mình bán. Thì chú vừa đây đẩy vô. Bánh dừa đây. Nhưng mà tới giờ bán giờ là chắc cũng 41-42 năm rồi đó. Khó khăn lắm con ơi, con trải qua có nhiều thăng trầm lắm á. Nhưng mà gia đình hai vợ chồng con cách cố gắng nó cũng cuối cùng nó cũng vượt qua hết tất cả. Bắt đầu cũng là nó sáng nó 5 giờ năm mấy nó qua đây rồi nó bắt đầu đập trứng trước. Đập xong rồi nó canh bột rồi bắt đầu là nó đánh bột luôn. Sau 1 tiếng hồ 7 rưỡi là bắt đầu nướng. 8 giờ là có bánh. Hồi xưa thì chỉ có 2 vị thôi. Còn sau này bắt đầu cuộc sống nhu cầu bắt đầu nó nâng cao lên nè. Cái đứa con chú nó cũng kêu làm thêm nhiều thứ. Bây giờ tất cả là tới 5-6 thứ lận. Nhưng dừa sầu riêng nè, bơ đậu phộng, bơ sữa, bơ đường, bánh dừa và bánh mít đủ loại. Thì khi bơ sữa có người ta ăn sữa dừa, người thích dừa không người thích dừa phộng. Bánh dừa này thì chú làm 2 loại vỏ, cái vỏ hột gà với lại vỏ lá dứa. Những người xưa người ta ăn lâu năm ở là người ta ăn vỏ hột gà nhiều, còn mấy người sau này lớp trẻ rồi nó phải lá dứa, nó ăn lá dứa không. Ngày chắc cũng 20 kg dừa luôn á, là mình phải nướng là 400 mấy lần luôn nè. 2 cái tay nè ổng hoài thường xuyên luôn, 2 cái tay bị làm cái nghề này là bị thường xuyên luôn, bị hoài 2 cái tay nát bấy hết trơn luôn, nát hết trơn luôn. Nhưng mà mình vẫn chọn làm. Đúng rồi, mình vẫn chọn làm, tại vì mình đam mê, mình thích nó. Nó thoải mái lắm, chú để ở dưới lề đường chú nướng luôn á, chứ đâu cần lấy lên lề đâu. Rồi sau này từng bước nó lập cái trật tự rồi đó, bắt đầu chú lên lề. Giờ chú bán ở đường Tảng Đà. Nếu như mình có cái duyên hay gì sao, cái chữ Tảng Đà chú thích ghê đó, lấy bánh dừa Tảng Đà. Cái thời gian mà mình gắn bó với cái đường Tảng Đà nó quá dài đối với mình rồi. Mình nói bánh dừa Tảng Đà cái là người ta biết là chú rồi. Cái điểm này là chú bán ở đây đứng ngay trước cửa. Hồi xưa là cái tiệm cơm, cái thay về đó người ta để xe để cộ bằng của người ta đó cho đâu. Thế mình có không quậy quầm lo làm ăn cái người ta cũng mến á, cho mình để xe đó. Cũng thỉnh thoảng đi đâu chơi đi mua đồ cái ủa mấy bánh dừa đi đâu vậy này nọ, hỏi thăm đồ mấy chục năm mới gặp lại, trời ơi hỏi giờ người nào người nấy cũng 50 tuổi hết trơn rồi. Này của mình bán ở đây cái xe nhỏ á, rồi bán này mấy chục năm rồi đó thôi, bán bánh ngon lắm con, bán bánh ăn được lắm á. Gọi là độc quyền, không hãng nào làm bánh không, ổng là chùm rồi, bán ở đây là mấy chục năm rồi. Lúc mình còn chiếc xe đẩy của chú nè, thì xưa ông anh ổng đóng luôn, trời xe chắc lắm, không biết xài trời ơi xài biết bao lâu luôn, xài phải nói thiệt 30 mấy năm chờ mà nó cũng còn cứng, cái xe cứng luôn á. Trời ơi này nó đồng hành với chú, phải nói thiệt nó giống như là mình là một cái bạn đời với chú luôn, nó theo chú đi, phải nó đi khắp, đúng như đi khắp thế gian luôn á. Rồi nó theo chú, nó cũng chịu đựng mưa gió, nó cũng trải qua biết bao nhiêu thăng trầm. Với nó trải qua biết bao nhiêu kỷ niệm ấn tượng lắm, kỷ niệm lắm, nhớ lắm. Còn vậy chứ nhắc tới chút đông thương chiếc xe đi. Giờ mình lớn tuổi giờ việc đậy hết nổi rồi, với lại nói chung là ở nhà mình nhiều khuôn, mình nướng ở nhà thì có thể nó lẹ hơn. Bây giờ là phải nguyên gia đình tập trung vô làm luôn. Chú đi bán là bà xã chú ở nhà là bắt đầu lo tất cả luôn, hầu như là nội trợ là đảm đang hết luôn.
Và bắt đầu lúc có con rồi, bắt đầu có con giờ cũng vậy, bắt đầu lo con lo cái, chú chỉ có đi làm thôi. Cô cũng hơi hãnh diện là con cái nó đoàn kết với nhau, nó đồng lòng với nhau. Bởi vậy 4-5 giờ khuya là tụi cô dậy tụi cô làm, rồi tụi nhỏ nó nói là cực quá đi, thôi giờ bá má lớn tuổi rồi làm trễ cho khỏe cái thân. Rồi hồi đó thằng Út nó theo ổng cả năm trời, rồi vô tình sao nó biết nướng luôn, nó biết làm hết, cô hết hồn. Bởi vì cô bây giờ cô mừng lắm, có nói ngôi rồi mình không sợ thất truyền đó. Ngày trước thì đi làm công ty á, làm công ty thì cái thấy ở nhà không có ai phụ ba hết, thôi cho nên là quyết định là nghỉ về phụ ba. Mà hồi đầu nghĩ là về phụ thôi chứ không có làm mấy cái công đoạn này của ba đâu. Cái thấy ba làm nhiều thứ cái mình chen vô mình phụ riết cái mình làm hết luôn để cho ba đỡ cực hơn. Em là soạn xong hết luôn thì ba mới qua ba mới làm. Cực thì cũng cực, nhưng mà đỡ cái là những cái không nguyên liệu này bây giờ đa phần là ở ngoài người ta đã làm sẵn cho mình rồi, cho nên là cũng đỡ cực hơn nhiều rồi. Bây giờ cũng nhờ là cái chỗ này là người ta có sẵn, giờ mình chỉ vô bán thôi, hơi kệ đi. Lại có người phụ cho mình này nọ đồ. Vui chứ lúc có người phụ mà có người theo, bắt đầu là nó có người phụ đẩy mình cũng nhẹ, mình cũng khỏe bớt một điều phần nào. Tới bây giờ 60 tuổi rồi bắt đầu nó mới hơi ổn định hơn chút xíu. Chỉ là một phần là sao bây giờ con cái nó lớn rồi. Con cái nó lớn rồi tụi nó cũng biết suy nghĩ, nó cũng ai cũng tập trung vô công việc, ai cũng vô phụ mình hết trơn á. Thì giờ lúc mình càng ngày càng đỡ hơn chút xíu. Mình đã cực khổ đã 40 mấy năm chờ rồi. Bây giờ là năm nay ông bà như là chiếu cố mình chút xíu thôi, chiếu cố cho mình chút xíu ân huệ thôi, cho mình phát triển được cái nghề này đi. Sau này lỡ mà chú có mất đi chăng nữa, rồi con cái thì nó cũng có cái chỗ tiếp tục của nó, tiếp nhà nó có cái chỗ duy trì cuộc sống của nó. Hy vọng là thuận buồm xuôi gió, cho cuộc sống cho nó tươi sáng chút xíu, cho nó có nụ cười chút xíu hay vui vẻ chút xíu.